Xin chào các tình yêu. Đây là hành trình di chuyển từ Sydney đến Bangkok, sau đó đến Copenhagen của mình. Mình bay Thái Airways rất là ok, service chấm 8,5/10. Review nhanh về Thái Airways thì mình bay lần đầu và có ấn tượng rất là tốt. List phim khác list phim của Sing với Vietnam Airlines cũng khá là thú vị. Mỗi chuyến bay 2 bữa ăn, đánh giá 8,5/10 tiếp. Nhìn hơi nhạt nhạt một chút nhưng mà như này là tươi sau một chuyến bay 9 tiếng rưỡi có khi là 10 tiếng là máy bay. Tại vì nó cứ bay vòng vòng, nó không hạ cánh được tại vì trời mưa. Ok, lại bay tiếp. Máy bay này có vẻ hơi cũ một chút. Lần đầu tiên mình bay thấy cái điều khiển bấm kiểu này. Lại ăn, thật sự là ăn đủ bữa đủ chất hơn cả khi ở Sydney nữa ấy. Ấn tượng đầu tiên là có rất nhiều xe đạp và cổ kính. Buồn cười lắm, kiểu mình nhỏ nhỏ vác cái vali to to kéo ở đường lát đá, thu hút rất nhiều sự chú ý luôn. Đây là cái ảnh vali của tôi và cái đường. Còn đây là một video TikTok miêu tả đúng hoàn cảnh này. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Wow! Xin chào tất cả mọi người. Mình đang ở Copenhagen, Đan Mạch và đây là chỗ ở của mình. Phòng này là mình đã thuê lại từ một người khác. Người ta kiểu đi du lịch, thế nên người ta cho thuê lại phòng này. Đây là một studio thì nó bao gồm cả, ý là trong một phòng thôi là có bao gồm cả giường, bếp, rồi có cả nhà vệ sinh nữa. Thấy ở một người mà trong 3 tuần như này là cũng ok, rẻ hơn ở ký túc xá của trường. Mọi người thông cảm là phần nhìn nó không được chỉnh chu lắm, tại vì là nó hạ cánh tầm hơn 4 tiếng trước. Thế nên là ý là không mệt lắm nhưng mà nó vẫn hơi mệt, kiểu vậy. Thế nên là mình sẽ nghỉ ngơi, chiều sẽ đi mua đồ bổ sung, kiểu xem phòng còn thiếu cái gì, xong rồi mua cả đồ ăn nữa. Rồi tạm vậy đã. Ta-da! Hiện tại đang là 6 giờ tối và cũng không tối lắm. Có vẻ như là hôm nay chưa đến 10 giờ tối mới tối. Nhưng mà bây giờ thì như mọi người thấy là mình đã gội đầu, tắm rửa, make up và giờ sẽ đi ra ngoài mua đồ thiết yếu, kiểu như là sữa tắm, đồ ăn, thức uống để về nhà nấu. Thì có vẻ như là hôm nay rất là nóng luôn mọi người. Cảm giác kiểu thú vị ấy. Kiểu vừa mới hôm qua vẫn còn ở mùa đông ở Sydney, kiểu lạnh đến cái mức mà ở trong nhà vẫn phải mặc áo phao ấy. Sau bên này đã mặc được đồ mùa hè. Ok, giờ anh đi chợ để tạm biệt cả nhà nhá. Đây là gọi là chỗ ban công mọi người ạ. Và đây là view. Và lúc 6 giờ tối. Đây là cái siêu thị mình vừa đi, Rema 1000, một trong những cái chuỗi siêu thị giá rẻ ở đây. Ngoài ra thì có cả Fotex, chỗ này thì cũng ok. Có cả 7-Eleven gần nhà nữa, khá là tiện. Ok, thì mình vừa về và hiện tại đang là tầm 7 giờ 15 tối. Như mọi người có thể thấy nó cũng không tối lắm. Thật sự là không biết bao giờ là mặt trời nó mới lặn. Nhưng mà được rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ ngồi debrief về việc mua đồ nhé.
thì mình đã kéo cái rèm xuống tại vì nó quá nắng. Và chỉ là căn bản là muốn cho mọi người xem nó nắng như thế nào thôi, với cả là mở cửa sổ cho thoáng. Thì sau khi xem hóa đơn thì nhận ra là tại vì là các bạn của mình bảo là ở Bắc Âu rất là đắt, thì muốn xem nó đắt như nào. Thì cũng không biết là có phải là cái siêu thị hôm nay mình đi nó là siêu thị kiểu rẻ không, nhưng mà nó rẻ hơn so với mình nghĩ rất là nhiều. Là mình đang so với cả đồng đô Úc, siêu rẻ luôn ý. Hôm nay đã mua rất nhiều thứ, mua kiểu thịt, rau, trứng, bánh mì, hoa quả, sữa tắm rồi cơm các kiểu, nhưng mà nó vẫn kiểu rẻ hơn mình nghĩ tầm 20 đồng so với đô Úc. Thì item đắt nhất hôm nay chính là trứng. Trứng 10 quả là rơi vào khoảng, chắc rồi nãy vừa đổi tiền quên mất. Nói chung là tầm khoảng 32 đồng krone Đan Mạch. Không nhớ lắm, tầm mười mấy đồng, 10 sao ấy, 10 đồng đô Úc. Trong khi mà mua ở Úc thì nó sẽ phải mười mấy. Nhưng mà đấy là tầm cho 12 quả trứng. Còn item rẻ nhất là cơm. Trên này ghi là 2 phần ăn, nhưng mà ta nghĩ là sẽ phải ăn mất 4-5 bữa. Nó kiểu chưa đến 2 đô Úc ấy. Ôi trời ơi, nó kiểu là 8 đồng 6 Đan Mạch, đồng krone Đan Mạch, và chưa đến 2 đô Úc. Sốc luôn nhá. Cái tình trạng nồi các thứ là không biết như nào. Và nồi, đây còn không phải nồi chưa không dầu nữa, cái này là nồi tích hợp. Thì mình đã có một sáng kiến là sẽ bỏ hết thịt, rau, tất cả mọi thứ vào trong nồi, nấu chung với cơm để xem như nào nhá. Tới rồi thời khắc của sự thật. Ôi sợ quá nhỡ nó... Ủa, sao không mở được? Rồi nhá. Ta nghĩ là vẫn ăn được. Đây, chị cho mọi người xem. Chị có chắc là xì dầu nó ngấm vào rau nên nhìn nó hơi nâu nâu một tí. Không nhìn chắc cũng ăn được ấy chứ, cũng có vẻ cook. Đợi để lấy ra bát nhá. Ok, bây giờ hãy mukbang cái món này thôi. Nếu như mọi người chưa biết thì bây giờ là 8:30 nhá, và nó vẫn sáng choang như này này, 8:30 tối. Sợ quá nhỡ ăn không ngon sao. Ok nhá, không ngon, nhưng mà cũng không ngon. Tức là thứ nhất là hơi nhạt, chắc là do ít xì dầu với cả hơi nhiều nước nên là hơi nhão. Rồi rút kinh nghiệm lần sau ấy nhá. Với cả đánh giá là một cái gói đấy, một gói cơm đấy đủ cho 2 bữa của tôi. Good morning. Bây giờ đang là tầm 7:30 sáng. Thực ra là lúc mình tỉnh dậy lần đầu tiên là tầm 4 giờ. Và tỉnh dậy xong thấy ôi, cảm giác như đã ngủ kiểu 8 tiếng ấy, nhưng mà thực ra mới ngủ có 5 tiếng, 4-5 tiếng thôi. Thế nên là lại ngủ tiếp. Xong rồi kể từ đấy là cứ 1 tiếng là dậy một lần, 5 giờ dậy một lần, 6 giờ dậy một lần. Xong rồi 7 giờ, thấy 7 giờ là ok rồi nên là dậy thật. Hôm nay thì nhiệt độ mát hơn hôm qua. Bây giờ thì mình sẽ đi xem phòng giặt, cho mọi người xem cái phần common space với cả tìm chỗ đổ rác nhé. Một điều mình thấy thú vị ở đây đó chính là cái thang máy. Thì đây là một cái thang máy bình thường đúng không? Nhưng mà sau đây là mình sẽ cho mọi người xem một cái thang máy kiểu khác nhá. Lần đầu mình thấy một sốc. Thế như kiểu thang máy này kiểu phổ biến ở châu Âu ấy. Okay. Cửa mở, cửa đóng. Thì mình sẽ lên tầng 6 nhá. Ảo ma chưa, thấy thú vị chưa? Không có cái size gì ở cái đang ở tầng mấy đâu. Nó chỉ một cái không gian bé tí này. Đây, đã tới nơi, cửa này tự động mở. Rồi. Đó. Đây là phòng giặt đồ này. Thang máy vừa đi ra.
nhưng mà cổng chính bên dưới có khu plastic, cardboard, paper, organic và residual waste. Hôm nay là mình sẽ đi chơi, thế nên là bây giờ mình muộn rồi, mình phải đi luôn đây. Lát nữa mình sẽ quay cho mọi người xem nhé. Đây là khu trung tâm và hôm nay mình muốn check in ở cái chỗ những cái tòa nhà sắc màu này này. Cũng là một điểm khá là iconic ở đây. Trong trường hợp mọi người chưa biết thì bánh quy Danisa là có nguồn gốc từ Đan Mạch nhá. Đến Đan Mạch là phải ăn bánh quy. Xong thì bọn mình vào trung tâm thương mại chơi, thì có Muji này. Muji ở đây khác biệt. Xong tụi mình đi xem nước hoa và founder của hãng Diptyque này từng sống ở Việt Nam nên là có mùi đồ sơn và tam đảo. Mùi đồ sơn kiểu rất thơm luôn ấy. Mọi người ạ, bây giờ đang là 10 giờ tối. Để mình cho mọi người xem view là lúc 10 giờ tối nhé. Oh wow, đẹp ơi là đẹp. Ê nhưng mà thật sự ấy là sau một ngày rưỡi là mình đã nhận ra một vài điều nhá. Thứ nhất là ở đây ít tòa nhà cao tầng, hoặc là cái khu mình đã từng đi là ít. Kiểu maximum nó kiểu 6-7 tầng thôi ấy, 6-7. Thứ hai nó cũng không quá là hiện đại. Kiểu thấy là Sydney hiện đại hơn, cái đấy là khá là rõ ràng rồi. Khi Hà Nội cũng hiện đại hơn nữa trong một vài thứ. Thứ ba là cái metro của nó không điều hòa, nóng, bí, mùi. Và nó ngắn nữa. Kiểu metro của Sydney nó kiểu nó dài như này thì metro của ở đây nó chỉ bằng một nửa thôi. Còn cái cuối cùng là cái quan trọng nhất, cái khu của mình hoặc là nhìn chung là rất ít người châu Á. Và mỗi lần mà đi ra ngoài, đứng trong metro hay đứng trong thang máy là mình cứ ngước nhìn lên là mình thấy nhìn ai là người ta đang nhìn mình, là eye contact liền. Thật sự không phải nói quá đâu ấy, kiểu kỳ cục lắm. Kiểu vừa đi đổ rác về mà sao đứng trong thang máy, lúc mà người ta ra người ta cũng ngoái lại nhìn. Mà sao lại nhìn? Như kiểu cảm giác của người nước ngoài khi đến Việt Nam ấy. Hôm sau thì mình đi buổi giới thiệu của trường, kiểu sẽ nói qua về cuộc sống ở Đan Mạch, Copenhagen. Và thầy còn nói qua cả về kinh tế nữa, tại vì đây là trường business school, rất là hay ho. Sau đó thì đi qua một tiệm bánh gần trường, ăn một chiếc croissant, ngắm đường phố. Xong qua trung tâm thương mại chơi thì cái này là một điểm rất hay này, là trường CBS cũng có một cái metro và trung tâm thương mại ngay cạnh trường, giống y hệt như Macquarie ấy. Siêu tiện lợi luôn. Nhìn đần. Tao cũng nhìn đần nữa. Nhìn đầu nó tròn hẳn luôn á. Cute thôi. Cái này cũng cute nữa. Cái này cũng cute nữa. Cái này là để chặn nồi. Ngắm đồ xong thì mình lại quay lại trường, đi dạo loanh quanh. Cái này nhìn đần thế. Rồi, trường nhìn như công viên ý. Mình về nhà rồi đây. Và cái quán nước mà mình mới quay ấy, juice thì ok, còn matcha latte thì không. Cái quán đấy chị Chi bảo là nói chung là nó là một cái chuỗi có vẻ rất là hot ở châu Âu và nó mới mở ở Dublin, thế nên là bảo mình đi thử. Thì như thế đấy. Mình cũng mới vào 7-Eleven thì thấy cũng hay, có mấy cái quầy nước hay để hôm nào mua thử. Nhưng mà vừa mới tắt máy quay xong thì nhân viên ra, nhân viên chào, ní hảo. Ôi, ý là chắc là bạn ấy cũng không có kiểu
ý xấu gì đâu, nhưng mà cái cảm giác mà là người châu Á, là người Việt mà ra ngoài mà cứ bị assume là người Trung Quốc thì có một cái sự khó chịu nhất định. Xong rồi mới bảo là ta không phải người Trung Quốc. Đấy, thúc rồi đi về, vậy thôi. Có một cái rất hay là các phòng học ở đây được đặt tên theo những đối tác của trường. Đây như mọi người có thể thấy, đây là list partners của CBS. Oh my god, yes. Thank you. Slay. Đây là hot chocolate, burger, nuggets. Có một cái mình rất thích, đó chính là packaging ở đây siêu đẹp, cái gì cũng đẹp luôn. Từ lon nước đến hộp bánh, gì nhìn nó cũng aesthetic hết. Hôm nay ở đây là lễ hội Hạ Chí và sẽ có một vài điểm đốt lửa trại ở trên toàn thành phố. Thì đây chính là được điểm đốt lửa trại mà mình sẽ xem hôm nay. Đâu? Trên cam, ôi trên cam bé quá không thấy. Để đến rồi quay tiếp. Đến ngày thứ 3 đi học thì mình cùng bạn qua một tòa nhà khác của trường, vốn nổi tiếng là nhờ cái sàn nhìn kiểu checkboard này để xem. Sau đấy thì bọn mình đi qua một cái bakery để ăn pastry. Thì ở đây hot một cái gọi là cardamom bun, là bánh thảo quả. Sau đó thì lên phố chơi. Như mọi người đang thấy là một con đường kiểu khá nhiều đồ châu Á. Cũng xem một vài cửa hàng lưu niệm. Cái này xinh quá, muốn mua về làm quà. Xong thì mình về nhà và qua siêu thị. Thì siêu thị này xịn hơn cái siêu thị lần trước mình cho mọi người xem. Nó giống như chuỗi kiểu Coles ấy. Ôi có nguyên một khu tự chọn kẹo này, y hệt Coles luôn. Xong cũng có khu tự check out nữa. Tâm sự mỏng, như mọi người cũng đã biết thì đợt này châu Âu đang có heat wave. Phần kiểu Pháp, Đức rất là nóng. Còn mình thì cũng nóng hơn bình thường ở đây. Nhưng mà tại vì Bắc Âu thì bình thường là lạnh, thế nên là may là có heat wave. Nên là bây giờ đang kiểu nắng đẹp, kiểu summer ấy. Còn bình thường nó sẽ kiểu mưa lạnh, kể cả trong mùa hè. Heat wave thì nó cũng sắp kết thúc rồi, thế nên là sang tuần là nó sẽ lại mưa lạnh. Và may là có mang cả quần áo mùa đông ở đây rồi. Thế nên là mình đang cố là đi chơi hết trong tuần này. Cũng không phải là hết, kiểu đi chơi mấy chỗ ngoài trời, mấy chỗ đẹp chụp ảnh các thứ ở trong tuần này. Xong rồi tuần sau thì đi chơi mấy chỗ trong nhà. Và tập trung là chạy deadline. Tiện thể thì cũng sẽ update luôn cho mọi người về tình hình học tập. Thì đến bây giờ đã là đi học 3 buổi. Nói chung là cả 3 buổi thì đều không hiểu gì cả. Đều học lại ở nhà. Thì mới học lại cái lecture đầu tiên thôi, là cái về cung cầu. Kiểu học xong còn phải dịch sang tiếng Việt để hiểu nữa ấy. Tại vì có những cái cảm giác tiếng Việt nghe nó sẽ dễ hiểu hơn. Ví dụ như là đường cầu, hay là mức giá giới hạn cầu, hay là thị trường thiểu quyền, độc quyền nhóm. Đấy. Hôm nay thì mình sẽ dùng chiếc túi này với mua hôm qua. Ý là chả có gì thú vị đâu, chỉ là một cái túi tốt rất là to và xinh, đựng được rất nhiều đồ và nó nhẹ. Và đây, họa tiết thì bình thường, nhưng ai có cái tag Đan Mạch. Quá là hay luôn. Chuẩn bị đi đây. Bye bye.
Đầu tiên là đi shopping. Chỗ này thì hot một cái là mấy con ma này. Nhìn rất là cute và kiểu rất nhiều người suggest là nên mua. Sau đó thì mình đi chụp photo booth. Ui, hào hứng quá, vừa chụp xong rồi. Kiểu vintage một chút. Rất là thích đi chụp photo booth một mình. Đây, hôm nay mình sẽ đi một cái gọi là The King's Garden. Chắc là toàn bộ khu này. Thì mình đã mua vé để vào cái lâu đài là số 1 và sẽ đi thăm cái tượng của Andersen số 10. Sau khi dạo một vòng và thấy là không thấy thú vị lắm thì mình đang ngồi ở khu vườn của nhà vua và đợi đến giờ tham quan cái lâu đài. Cũng chill, không quá nóng, chưa đến lúc nóng nhất. Với cả cũng đang ngồi dưới bóng râm nữa. Ê, tôi thấy cái làm nét này hay đấy. Mình có mua vé để vào thăm lâu đài thì có được giảm một chút vì mua vé của sinh viên. Thì lúc mua vé mình cũng có mua thêm một gói kiểu audio guide giống như là ở nhà tù Hỏa Lò ấy. Đây, như mọi người thấy, kiểu mình bước vào phòng nào thì mình được ấn chọn đến cái phòng đấy để mình nghe. Lâu đài thì nhỏ hơn mình nghĩ. Tuy nhiên thì mình khá là ấn tượng về cái kiến trúc, đặc biệt là trần nhà. Ôi, kiểu siêu nhiều chi tiết luôn. Thăm ở bên trên rồi thì mình có xuống dưới hầm để xem thêm. Một trong những điểm nổi bật của lâu đài là các phòng trưng bày chứa các báu vật hoàng gia, đặc biệt là vương miện và quyền trượng. Siêu tinh xảo, siêu lấp lánh, nói chung là siêu đẹp. Điểm đến cuối cùng của ngày hôm nay là Frederic's Church, hay còn được biết đến là nhà thờ đá cẩm thạch. Nhà thờ này có một trong những cái vòm to nhất toàn bộ khu Bắc Âu. Bước vào là mọi người sẽ thấy mát, vì nó toàn là đá. Xong rồi nhìn kiểu phải dùng đến những từ như kiểu nguy nga, tráng lệ. Xong mình cũng có ngồi ở đây một chút, ngắm nhìn mọi thứ xong đi về. Chuẩn bị cho ngày mai vì mai là một ngày đặc biệt. Vlog đi Thụy Điển cầm và H&M. Đây, đang đi tìm phòng thử đồ. May mắn là không ưng cái gì cả, đỡ tốn tiền. Không biết có nghe được cái tiếng giòn giòn không? Thấy gần rồi đi. Nhưng mà ngon là ngon. Ngon. Đáng lẽ phải quay từ miếng đầu tiên mà anh ăn thôi.
Thôi hôm nào cũng đi đắp thêm. Nó đậm đẫm Nutella đấy. Xong rồi nó còn kiểu có kem mát nữa. Ôi dồi ôi, ngon quá nhỉ. Kem hộp lắm luôn đấy. Thì nóng vãi, không aesthetic gì cả. Ui, ui, ui. Sao nó sẽ rơi xuống đất mà thêm nó sẽ thấy. Ui, Ô, hay quá. Hay đấy. Ôi ôi, nóng, nóng, nóng. Nóng vãi. Đây nha, mình vừa về đến nhà và như mọi người có thể thấy là rất là tã. Lý do vì sao mà không có video trên đường trở về là tại vì là lúc ra đến cái station ở Thụy Điển ý, là cái chuyến của mình nó chưa đến nhưng mà có một chuyến khác đang ở đấy rồi, cái tàu đấy đang ở đấy rồi. Thế nên là mình mới hỏi nhân viên ở đấy, nhân viên ở đấy bảo là lên cái tàu này, và người ta cũng bảo là không biết bao giờ cái tàu tiếp theo mới đến, tức là cái tàu của mình mới đến, tại vì là rất nhiều chuyến đang bị delay và cancel. Thì lên xong không điều hòa, nó chưa mắc ngay lập tức. Đáng lẽ ra là nó nên về thẳng cái station kiểu Central ở Copenhagen, nhưng mà không, nó dừng ở cái bến trước đấy, là cái bến ở sân bay. Xong rồi cái người trên tàu ấy, người ta mới phát loa bảo là tàu đang bị suddenly cancel. Tất cả mọi người đi xuống xong đang mới đợi thêm 10 phút sau thì có tàu, nhưng mà không để ý cái platform nào, thì đứng nhầm platform, xong rồi chạy ra cái platform đúng thì nó lại bị cancel tiếp. Ôi dồi ôi, thế là mãi lúc sau mới quyết định là đi metro về. Đi metro phải mua vé, tại vì là cái sân bay và cái zone mà mình mua vé tháng ấy nó là khác nhau. Kiểu tưởng tượng mọi người kiểu chỉ mua vé tháng trong quận Cầu Giấy và quận Thanh Xuân chẳng hạn, ví dụ nhá. Nhưng mà bây giờ phải ra đến quận Hoàn Kiếm chẳng hạn. Thế nên là đi từ quận Hoàn Kiếm về quận Cầu Giấy là phải mua một cái vé khác. Còn cái vé tháng của mình nó chỉ hoạt động trong quận Cầu Giấy và quận Thanh Xuân thôi. Đấy, metro nó nóng, nó không có điều hòa, nó nóng, nó bí. Kiểu bước ra ngoài metro phát là ô, cái không khí nó mát hơn ấy. Mà ở Thụy Điển hôm nay siêu nóng, kiểu 33 độ, kiểu maximum của cái sự nóng của cái khu này rồi ấy. Xong, ôi mọi thứ nó kiểu thật sự kinh khủng. Đấy, nhưng mà đấy, tóm lại hôm nay nó là như thế. 2000 years later. Mưa to, tức là mai sẽ mát hơn một chút. Yes, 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 yes. Hôm nay mưa, sáng mưa, mà đi day trip chắc là trưa chiều sẽ nắng lên. Back also came here. Just like this, and this color and shape. They are often broken here. Most of the fossils are broken because when they are up there, and then we have. Thực ra đến đây thì vlog cũng đã hết rồi. Những ngày còn lại của mình đơn thuần chỉ là đi học xong khám phá này kia ở trường, kiểu căng tin chẳng hạn. Xong sẽ ngồi học ở trường một chút, ví dụ như vậy. Có một cái hay là căng tin ở đây là tự check out, hơi performative một tí. Học xong thì có thể là đi ăn bánh, cà phê. Mình cũng đã thử ăn hot dog ở đây rồi, cũng đến một quán đồ Việt nữa.
chung là chỉ có đi ăn và đi mua đồ lưu niệm, hoặc là đấy đi Canada Tour như là mình đã nói, đi ngắm cảnh, đi xem, đổi gác. Tóm lại là như thế. Những ngày sau đấy chỉ là những hoạt động lặp đi lặp lại thôi. Cảm ơn mọi người đã xem hết vlog này cùng mình. Chúc mọi người có một ngày thật là vui vẻ. Hẹn gặp lại mọi người trong những vlog sau. Bye bye.